Chúng ta sẽ cần một nhánh gừng. Trong công thức này chúng ta cũng sẽ cần có tỏi, các bạn hãy chuẩn bị tỏi. Và chúng ta sẽ mài gừng và tỏi. Các bạn bào nhỏ. Chúng ta bào tiếp tục tỏi. Chúng ta đã có tỏi và gừng được bào nhỏ. Bây giờ các bạn hãy cho ra cốc. Chúng ta thêm nước sôi các bạn nhé, nước đun sôi. Chúng ta đảo đều. Chúng ta đậy lại 5 phút. Khi được 5 phút rồi, chúng ta sẽ lọc. Tiếp đến các bạn hãy cho thêm mật ong. Chúng ta cần thêm chanh các bạn nhé. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cốc nước uống giảm béo vô cùng hiệu quả. Các bạn hãy uống nước khi nước còn đang ấm như thế này. Các bạn hãy uống trước bữa ăn sáng 30 phút. Một ngày các bạn uống một cốc và các bạn uống đều như vậy trong vòng 10 ngày để giảm được 10 đến 15 cân. Những người bị béo phì có thể uống một ngày 2 cốc. Các bạn hãy uống vào trước bữa ăn sáng và trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng. Đó là với những người béo phì. Và các bạn hãy kiên trì thực hiện như vậy cho đến khi các bạn đạt được số cân như mong muốn. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn. Các bạn hãy đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé các bạn. Tạm biệt.